Hello và xin chào tất cả các bạn đã đến với channel của mình, và mình là Game Harley. Và hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục chơi với tựa game này nha. Và nó đang vô nhạc hay lắm. Gì? Em nhận đồ xong gì đây? Nhạc hay phết luôn các bạn ơi. Để mình nhận đồ xong cái rồi mình qua bắt đầu chơi nè. Ok, giờ mình sẽ bắt đầu chơi nè. Hôm qua cái clip cuối cùng đó là cái clip mình quay bị lỗi nha các bạn, nên các bạn thông cảm nha. Mình mới làm youtuber được có mấy ngày à. Và các bạn nhớ like và share và subscribe để cho kênh mình được nhiều người đăng ký nhé. Hiện tại giờ mình chỉ có 2 người đăng ký thôi. Các bạn biết sao có một người đăng ký, mà các bạn biết sao có một người đăng ký không? Lấy điện thoại đăng ký thôi xong được một người đăng ký. Một đời khổ quá, không muốn làm youtuber mà muốn được nhiều người đăng ký mà không được luôn á, buồn. Cái đó biến thành cái banh được mấy giây. Bây giờ mất rất nhiều thời gian mới làm được một clip luôn đó. Thứ nhất là coi cái clip nó có ổn định không, thứ hai là quay đừng có cho bị lỗi. Ok, và mình sẽ nhảy. Mình chưa bao giờ được một lần top 1 luôn. Clip hôm qua sắp được top 1 mà bị mẹ mình kêu vô làm gì. Chơi cái này hơi khó luôn nha bạn, khó như BVR vậy. Bắn đứt gà. Lần mình cũng đã chơi BVR mà bắn siêu luôn. Giờ bắn gà, giờ gặp một thằng nó nhảy xuống nữa kìa, trời ơi, hãm hại quá đi mà. Rồi đi vô nhà rồi, không có đồ luôn rồi, chết rồi, mình đồ luôn. Có súng gì mạnh mạnh đây, đời khổ quá mà, đéo có đồ nữa mà, đéo có đồ nữa. Đây ra đâu quá, có đâu, có cái nhà không? Đẩy súng nha. Nó kêu bắn không yên. Rồi chưa gì một con thằng nó bắn rồi. Kìa. Thôi giờ làm đồ đi em ơi, làm đồ đi. Đồ lấy hết rồi luôn rồi. Mày chết luôn đi. Sống dao có gì mà. Có shit. Ây da, đâu quá đi. Có một thằng bên hướng. Có shit luôn. Okay. Ok.
Ôi xịt, có người. Có súng đéo có đạn. Lầm súng rồi. Chết mẹ mẹ. Muốn bắn xa các bạn phải nhấp nha. Rồi bắn xa rất là khó. Bắn xa mà đạn bay từ nghe không à. Bắt buộc là phải nhấp luôn. Mỗi lần mà đẻ là viên đạn đầu tiên sẽ bay ngay chăng luôn. Còn những viên đạn khác thì bay ra, bay từ lơ hộp dưa. Không có viên nào phù hợp duy nhất. Nhảy xa khó bắn, xa lắm. Có cái nấm. Các bạn mà chơi trò này á, các bạn phải dùng những cây nấm nha. Nó sẽ giúp cho chúng ta có thêm vài nghìn máu thôi. Thêm máu ở cây ở vàng dưới, cây vàng á. Trò này ức chế nhất là những bị bắn tỉa. Bắn tỉa thì ức chế nhất là bắn tỉa nó rất là khó. Cầm nhắm thôi bắn cũng không được nữa. Chơi game này các bạn phải để ý nhất là cái bo đó. Trong đó bắt buộc phải chạy bo thôi. Không thôi các bạn sẽ chết. Mình chỉ có 2 tựa game để chơi thôi, thứ nhất mình đi qua với trò này nữa rồi. Rồi xong luôn rồi. Chết tôi rồi, trời ơi. Gì đâu mở bo nhanh rất quá đâu. Chạy. Rồi cái này thôi. Nhấn nút chạy chứ mau. Khoan các bạn đợi mình tí không? Mình vừa phải chạy. Dạ. Ở chỗ mình có cái gì đó hôi hôi á, giống như mùi khét cháy gì á. Mà mình vô coi cái bếp mà không thấy cái gì khét cháy hết. Mong các bạn thông cảm về điều này nha, tại vì mình mới làm YouTuber rồi, chưa quen cách nói chuyện cho lắm. Có người tông chết mẹ nó, tông chết nó rồi. Trò này ức chế nhất là cái vụ mà tông chết người mà người dân ở đâu á thì giờ nó bắn khét rồi đó. Để chạy vòng quanh lắm. Này nhiều đồ ghê ta.
mà vừa lại có một thằng bắn mình thấy nó rồi chết miệng rồi. Ô AK-47 luôn. Mình thích bắn cây K98 trong hậu nóng. K98 bắn phim. Đạn giờ không còn. Đồng nhắm số 2. Bình máu không cần để coi nào. Đồ mình nhiều đồ lắm rồi. Ây da chết không. Chưa gì gặp thằng mũ level 3. Ố da mũ level 3. Mày đi lụm thính về hả con? Hình như nó đi lụm thính về á. Ô lấy được dép bào nó luôn. Đó làm nhấn số 3. Hết bạ đạn rồi. Cái vài viên đạn ở trong cây. Hên ở trong bon thôi là 3 thằng chạy lại nghĩa mình ngoài chúng ta. Chơi trò mini world có thể chơi được trên máy tính và điện thoại đấy nha các bạn. Ai muốn chơi chung với mình đó thì kiếm tên là game hay á. Các bạn sẽ thấy thì các bạn cứ nhắn vô các bạn để các bạn thấy mà có 2 thằng kia nó đang bắn nhắn thằng kia. 2 mấy em bot rồi. Hello người hình hiểu. Mày chết mẹ rồi ba bắn đây. Game này khó bắn lắm luôn ơi. Rồi cuối cùng mình chết. Ok được 3 trăm. Tại vì điều này nha, tại vì mình không có máy tính nên mình phải bắt buộc quay trên điện thoại, nhưng điện thoại thì lại nó yếu gì ta, nó không có được nhiều dung lượng nên mình chơi cái game mini world nó lắc máy mình chơi game này thì hơi lắc máy tí thôi, nhưng chơi thì cũng lại rất là vui và khó. Mới vô quá trời người và thằng kia giờ biến thành trái banh. Yeah yeah yeah, tôi là trái banh. Yeah yeah yeah, tôi là trái banh. Yeah yeah yeah, tôi là trái banh. Tôi là trái banh. Yeah, mình đừng biến thành trái banh. Ok, biến thành người đấy. Rồi, giờ biến thành người, giờ biến lại thành trái banh luôn. Yeah, sướng quá đi. Yeah, yeah, yeah. Ok.
để mai mình cố gắng để coi dung lượng của mình, để mình coi mình xóa cái nào được. Hiện tại mình có 2 tựa game không có cho các bạn xem video, tại vì 2 tựa game nó chơi cũng hơi buồn buồn chán chán. Thứ nhất đó là không có ai chơi chung, thứ hai là chỉ có nó cũng chơi cũng nhiều đồ lắm. Game đó không bao giờ, cái tựa game thứ nhất của mình là survival đó chính là Terraria. Mà mốt mình chỉ cho các bạn download những cái game mất tiền và bằng miễn phí luôn nha. Đây là cái bàn cuối cùng của mình, bàn cuối cùng của mình, nên mình sẽ chơi bắn bắn chừng nào thắng thì thôi, chứ không phải chịu thua out game ra được đâu. Có súng gì vậy? Shotgun cuồng không? Có đạn hay súng kia mẻo gì? Nhà này cũng giàu phết. Giàu thứ nhất là có mũi đó 13. Mình đang trên đảo rồi. Ô shotgun kia. Đâu? Trên đảo cũng có người. Giờ mình phải đi diệt cái thằng đó đi. Chứ không thôi là có khi là mình không diệt nó bắn mình xuống nữa. Đưa gặp 3 thằng nữa. Ok. 3 thằng hay 2 gì đó. Ăn tỉa nhau. Này thấy không? Nhảy ra đi. Sao mày? Lâu này con. Lâu. Okay. Muốn bắn mình mà bắn đéo lên. Nên có 2 quả lựu đạn. Nên thì có súng gì nè, lấy luôn. Chưa gì mà túi đồ mình full luôn, 99 rồi. Đừng đi vô đảo kia. Quay bậy bạ. Sớm nữa là mình chết rồi. Tưởng đâu đây là cuối map nên mình đi xuống nó không được. Giờ đi xuống sớm nữa là chết mất rồi. Vùng an toàn chứ không có. Không chỉ giờ vùng an toàn rồi sớm nữa sẽ chết này. Hơn quá, vẫn còn mấy nước với giờ mình đã ở trong bo. Quên giờ map. Khoan đã. Không đồ. Còn có 79% luôn rồi. Ok, 93% luôn rồi.
95% luôn rồi. Và không bao giờ lụm được nữa. Phải cố gắng chạy ra bo đi. Chứ giờ hồi cái nó là bị bọt dí nữa. Ây da. Đây công trình ta. Nghe nói trong cái tựa game này nè các bạn, nó có một cái là chơi đấu trường sinh tử là chạy bắt buộc không được đi xuống xe nha các bạn. Ở trên xe chạy hoài gì đó, nhưng trên xe thì phải có 2 người, nhưng mà đó lại là chiếc xe kia. Trời đi đâu cũng không yên với mấy những thằng này. Rồi lát nữa lên lại dí thấy bà nội luôn. Trong game này cũng hơi nhiều người Việt Nam. Tại vì mình là YouTuber, mình phải quay được những cảnh mà mình đã sát hại. Nó sẽ coi và nó sẽ thấy và nó sẽ ghét luôn, không xem clip của mình nữa. Mình muốn được nhiều người đăng ký kênh của mình lắm, để cho kênh của mình được nhiều người đăng ký hơn nữa, để cho mình vui hơn và nhiều động lực nhất để mình có thể làm những clip hay. Cái nấm nào cũng y gan như cái nấm đó thôi. Nói với các bạn một điều là mình không thể chơi được PUBG nha các bạn, tại vì điện thoại của mình quá nhỏ, không thể chơi được PUBG. Chơi PUBG là mình chết không à. Không còn gì ngoài khác ngoài chết. Ai muốn chơi PUBG thì download nó về máy đi. Tại vì cái game nó có thể chơi được nhiều người đó. Nhiều nhất là 4 người. Nhiều nha. Thính rơi chỗ mình luôn. Có mà số thính gì ok vậy ta. Mà có sẽ không bắn. Dạ. Thôi dạ. Nữa còn không biết. Trời. Cái súng mạnh, rất là mạnh luôn. Mạnh như cái gì á. Ra tiếng súng thôi cũng phê mà. Nhưng mình sẽ bỏ cái đó. Lấy cái súng máy. Ui. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Thính ra chỗ mình là những đám thanh niên kia sẽ chạy lại và diệt mình. Ok, và clip của mình đến đây sẽ kết thúc nha các bạn. Các bạn đừng quên nhấn like và subscribe cho kênh của mình được nhiều người nha. Hiện tại giờ mình rất muốn được nhiều người đăng ký
kênh. Nếu bạn thấy hay á, hãy nhấn subscribe và nếu bạn thấy hay á thì các bạn nhấn like, share và subscribe cho kênh mình. Ok, và bye bye và hẹn gặp lại các bạn trong những clip sau nhé. Bye bye.